Thì mình thích nhất là cái phần mặt, nhất là mắt và mũi miệng nha. Cái phần face đó nó làm rất là tốt và chân thực. Hi, all my friend, welcome to Unboxing and Review the Status Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Resin của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay tiếp tục trong series review ngày Tết 2022 của mình. Hôm nay sẽ là một cái bức tượng rất là đặc biệt mà anh em có lẽ mình nghĩ là rất là thích luôn. Ok, đây là DVA Overwatch đến từ MKE nha các bạn. Đây là phiên bản Limited có body cut up nha. Trước khi vào review thì mình cũng đánh giá sơ một chút xíu về cái box nha. Cái box này thì cũng là giấy bình thường thôi, mình thấy nó hơi nhám nhám nè, không có bóng ha. Và đặc biệt là ở phía trước này in hình em DVA và nó được in nổi nha. Cái này thì mình thấy nó làm bóng hơn cái phần mặt bên ngoài này để nó bật cái phần này lên nha các bạn. Còn tất cả các vị trí khác thì mình chỉ thấy là in một số cái logo của hãng vậy thôi, đơn giản vậy thôi các bạn. Bây giờ không nói nhiều nữa, mình sẽ đi ngay phần Xbox nha. Let's go. Hot girl của làng game nha anh em. Overwatch. Wow, rất là xịn ha. Nó cho mình một cái poster. Đây các bạn xem nhé. Mình sẽ có 16 cái part nè để wrap nè. Rồi, rất là đẹp luôn. Rồi. Wow, rất là sắc nét nha, cực kỳ hot luôn. Đây, tiếp theo là cái body cast up nè. Khá là tế nhị, có bản đồ cho các bạn. Một số cái part nhỏ nè. Rồi, cái cáp sạc nè các bạn. Rồi, đây là cái card của mình nè, bằng kim loại rất là cứng luôn các bạn. 445/450 nha. Đây là một cái phần của cái máy bay bên dưới nè. Rồi các bạn xem nha. Đây là cái máy đi kèm bên dưới nè. Rồi cái bản này là cái bản exclusive, đầy đủ hết nó mới có này nha các bạn. Trong này là một cái box, cái gì đây để mình xem nha. Rất là kỹ ha các bạn ha. Hãng làm cho mình một cái box để đựng cái phần mặt và tóc nè, cho nó khỏi bị trầy xước nè. Wow, tiếp theo là cái phần bên dưới nha. Đây là cái phần đế nè các bạn. Rất là đẹp nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox cho các bạn xem em DVA đến từ MKE nha. Rồi tất cả cái part có trong box thì mình để lên trên bàn nha. Bây giờ mình sẽ đi vào một số bước lắp ráp để đưa em này về dạng hoàn thiện để review cho các bạn xem nha. Let's go. Vừa rồi thì mình đã unbox cho các bạn xem em DVA đến từ MKE nha các bạn. Đây là tỷ lệ 1/4 và bản này là limited nha, có body cast up nha. Và trước khi vào review mình cũng muốn nói chút xíu về DVA. Thì DVA trong cái bối cảnh câu chuyện trong Overwatch là một cựu game thủ 19 tuổi và có tên thật là Hana Son. Và kể từ khi xuất hiện thì DVA đã trở thành một trong những hình tượng nữ đẹp nhất trong thế giới game các bạn. Nói một chút xíu về Overwatch là cái thể loại game hero shooter, nếu các bạn đã từng chơi qua thì các bạn đã biết rồi ha. Overwatch đã gây ra tiếng vang không nhỏ khi ra mắt nha. Và mỗi đội chơi sẽ được tùy chọn các lớp nhân vật có kỹ năng khác nhau, từ đó phối hợp với nhau để chiến đấu với cái đội bên kia và trên một cái bản đồ random nha. Với sự thành công của trò chơi đến từ Blizzard thì các nhân vật nữ cũng nổi tiếng không kém và DVA cũng không ngoại lệ nha các bạn. Và trong cái bối cảnh câu chuyện khi Hàn Quốc bị tấn công bởi những con quái vật từ Biển Đông là Ominid
thì quân đội Hàn Quốc đã tạo nên rất là nhiều robot mang giáp có tên là Mecha. Tuy nhiên những con robot này nhanh chóng bị độc vị bởi Omnic và bị chúng đánh bại, đơn giản là vì Mecha được lập trình cách chiến đấu có sẵn nha. Từ đó chính phủ nghĩ đến những game thủ có khả năng phản xạ nhanh, nhạy bén và khả năng điều khiển vũ khí tốt, và Hanason đã gia nhập vào quân đội Hàn Quốc để điều khiển Mecha và cứu thế giới nha các bạn. Về kịch bản này thì làm mình nhớ đến cái bộ phim Pacific Rim, cũng là những cái người phi công họ điều khiển những cỗ máy robot rất là lớn và chiến đấu lại với những con quái vật biển nha. Và bây giờ không mất thời gian nữa, mình sẽ đi ngay phần review nha. Về tổng thể thì đây là mô hình có tỷ lệ 1/4, chiều cao 0,7 m nè, chiều ngang nó tầm khoảng 0,6 m và chiều này tầm khoảng 0,4 m nha các bạn. Và cái này thì thực sự là mình thấy nó làm rất là đẹp. Cái này á thì họ đã design theo cái phong cách nó vừa hoạt hình nhưng mà nó sẽ thực tế hơn chứ nó không phải là hoàn toàn hoạt hình, nên mình nhìn cái body mình sẽ thấy nó gần như là người thật, và nhất là cái khuôn mặt họ tạo hình nó thật hơn chứ nó không quá là hoạt hình nha các bạn. Đầu tiên là về phần đầu này, thì phần đầu này là một trong những cái phần mình rất là thích luôn các bạn. Các bạn có để ý nha, toàn bộ cái phần từ đầu xuống chân thì đây là cái phần duy nhất nó lộ ra cái phần da nha. Mình không nói body cut off tại vì body cut off nó nhạy cảm, mình không có review ở đây. Và mình review cái phần da mặt này, các bạn thấy không? Nó rất là chân thật, nhìn y như da người luôn. Và đặc biệt là cái phần mắt, các bạn để ý nhé. Cái phần mắt này họ làm bằng chất liệu khác biệt với chất liệu này. Mình nhìn vào mình thấy có con người và nó rất là thật sự nó rất là có thần luôn. Và những cái mi mắt hay là những cái lông mày này họ làm từng cái đường tỉa rất là sắc nét. Ở cái phần môi này cũng rất là đặc biệt nha các bạn. Cái này họ sơn cái phần môi nó hơi bóng hơn cái vị trí khác một chút xíu, giống như là tô son bóng á, nhưng mà nhìn kỹ vào cái phần môi này nè thì nó có những cái vệt xước lên xước xuống, nó tạo ra y như là một cái phần môi thật, các bạn có thể thấy được trên màn hình nha. Và các bạn để ý nhé, ở trên má nó còn chuyển một cái màu hồng nhạt dần qua phía đây. Thực sự là cái face làm rất là tốt luôn các bạn. Tiếp theo là về cái phần mái tóc, thì mái tóc mình thấy là tương đối thôi, tại vì cái này thì họ cũng làm cái khối và điêu khắc cái đường gợn và họ sơn nó chuyển màu từ những cái màu nâu và nó chuyển sang những cái màu tối hơn. Đó, nó cũng ra cái chất tóc, nó cảm giác thì cái tóc nó cũng hơi bay, nhưng mà cái này thì mình thấy nó cũng tương đối thôi. Nếu mà mình nghĩ là đánh những cái sợi mảnh hơn nữa thì mình sẽ thích hơn, tuy nhiên có thể là do công nghệ in nó in chưa có được tốt hơn nha các bạn. Tiếp theo là về cái phần thân, thì cái phần thân mình chất liệu mình thấy là họ làm nó rất là láng và mịn luôn. Tuy nhiên có một điểm mình cần phải nhắc đến nhé, những cái vị trí sơn này nè mình cảm giác là họ sơn bằng tay á chứ không phải là sơn bằng máy. Những cái vị trí tiếp giáp nè mình nhìn kỹ nó không có quá sắc bén nha, thực sự là không có bén, nhìn nó hơi lem một chút xíu. Ngay cả vị trí trên cái bàn tay nè, các bạn để ý nhé, ở vị trí này những cái màu xám nó đi theo găng tay nè, cái này mình nghĩ là làm bằng tay luôn đó các bạn, sơn bằng thủ công chứ không phải là máy, tại vì máy nó sẽ cực kỳ nét luôn. Còn cái này là mình thấy nó rung, cái này chắc chắn là sơn bằng tay, nhưng mà kỹ thuật cũng không có cao lắm nên mình nhìn nó cũng không quá sắc bén nha. Tuy nhiên là về cái body thì họ làm rất là tốt, các bạn nhìn nha, cái body từ trước ra sau, từ cái phần ngực đi xuống cái phần eo ha, eo nhỏ xuống qua cái phần mông nó to và nó kéo dài thành cái chân này, thì cái tỷ lệ này là một cái tỷ lệ của người mẫu luôn các bạn chứ không phải tỷ lệ thường nữa. Họ đã tạo ra cái body nó rất là tốt nha các bạn. Các bạn có thể thấy được từ cái phần sống lưng nè đi xuống phía dưới xuống phần mông này, nó móc xuống nó kéo xuống đây nè, cái tỷ lệ nó rất là tốt và hài hòa ha. Và các bạn để ý thêm nha, những cái logo ở đây nè của những cái hãng đã liên quan tới Overwatch và DVA thì các bạn để thấy nha, in rất là sắc nét và đẹp luôn. Ở cái phần sống lưng nè, cái đây là cái bộ giáp mặc toàn bộ lên trên người của em DVA, thì ở đây nó có những cái phần mảnh giáp nè, nó thiết kế theo cái hình cái sống lưng nè, nó phối hợp cái màu hồng và màu đen nó đi xuống theo cái phần mông nè, mình thấy nó rất là đẹp và nó có điểm nhấn ở phía sau nha các bạn. Thực sự cái tượng này nó làm cái hình tượng em DVA này rất là đẹp và sexy luôn. Ở đây thì mình cũng có phần súng, cái bản limited của mình thì họ cho mình hai cái cặp tay và hai cặp súng y chang như nhau luôn, chỉ có là cái body thì nó sẽ khác thôi. Tổng kết lại về cái phần body á, thì mình thích nhất là cái phần mặt, nhất là mắt và mũi miệng nha, cái phần face đó nó làm rất là tốt và chân thật. Còn lại những cái phần kia thì mình thích về cái tạo dáng, cái tạo hình á, cái tạo hình nó rất là tốt luôn, cái dáng nó rất là đẹp. Tuy nhiên có những cái điểm hạn chế như mình nói là những cái vị trí sơn thì nó chưa sắc bén lắm thì mình cũng chưa có ưng ý lắm. Nhưng mà cái này á, là mình khó tính mình nhìn gần nha, còn cái này nếu mà mình nhìn xa đó thì thực sự là mình sẽ không phát hiện được những cái vị trí như mình nói đâu. Nhìn xa tổng thể nó thực sự rất là đẹp luôn các bạn. Tiếp theo là cái phần Mecha ở bên dưới nha các bạn. Đây là cái bộ máy để điều khiển chiến đấu với những con quái vật nè. Thì cái tỷ lệ này nó sẽ không đúng với tỷ lệ của em DVA nha.
trong cái tỷ lệ thật thì cái cỗ máy này nó sẽ thực sự rất là lớn, và MDV sẽ ngồi vào cái phía bên trong này để lái chiến đấu nha. Cái này thì nó tạo cái hình tượng thôi để là mình thấy vừa là MDV và vừa là cái cỗ máy. Thì cái phần này mình thấy nó làm cũng rất là tốt. Ở đây các bạn có thể thấy những cái vị trí nha, họ làm cũng rất là chăm chút nha. Những vị trí bị trầy xước, cái này là giống như là bị quái vật tấn công á, và cái cỗ máy này nó giống như đã trải qua những cái trận đấu rất là nhiều rồi. Và tất nhiên là sơn cái màu hồng này, thì cái màu hồng này là cái màu hồng để theo cái style của MDVA nha các bạn. Các bạn để ý những cái vị trí ở trên này nè, những vị trí mà nó in lõm vào để nó thể hiện cái vị trí trầy xước đó, thì họ cũng làm cái màu sơn xám nè. Tuy nhiên mình thấy nó chưa có đẹp, cái này chắc chắn lại là dùng cái cọ để quẹt lên, nên mình nhìn nó hơi gọi là thủ công mà nó không có tinh xảo lắm đó, nhìn nó cũng chưa có thật lắm. Mình thấy có những vị trí nó giống như nó bị bôi bẩn lên, chứ cũng không phải là vị trí gọi là bị trầy và nó lộ cái phần thép ra. Đúng ra cái này là bị trầy và nó lộ cái phần thép bên trong, cái phần màu xám ra đó, thì cái này họ phải sơn giả kim loại thì mình thấy nó mới đẹp nha. Tuy nhiên cái này chỉ là cái sơn phết lên thôi, mình thấy cũng chưa ok. Tuy nhiên có những cái vị trí họ in những cái logo á, thì mình thấy là in rất là sắc bén và đẹp. Toàn bộ những cái vị trí này, từ những cái tay cầm, những cái phía động cơ phía sau thì họ làm rất là đầy đủ, màu sắc họ sơn cũng rất là chân thật. Tuy nhiên là cũng như mình nói, cái này là họ cũng làm chưa có sắc bén lắm. Thì phần phía trước này là cái khoang động cơ lái đó các bạn. Đây nè, ở đây thì mình có bằng một cái vị trí là cái nhựa trong nha, mình có thể nhìn sâu vào bên trong. Và ở đây có một vị trí nó lõm lên nè, thì đúng ra trên thực tế thì MDV sẽ ngồi vào phía bên trong này nè, buồng lái nè. Cái phần máy của Mecha này thì các bạn để ý nhé, ở đây nó có một cái thanh kiếm nè, đó mình có thể rút ra được luôn. Cái này là giống như là trong quá trình chiến đấu đó thì cái thanh kiếm nó găm vào thì nó tạo ra cái sự chân thật hơn cho cái phần bộ máy này nha. Sau cùng là cái phần bay nha các bạn. Cái phần bay này họ cho mình một cái phần bay hình vuông nè, làm rất là đẹp. Thực sự mình rất thích cái phần bay này. Các bạn có để ý ở những cái vị trí phía bên trong này là những cái hình lục giác như cái tổ ong nó xếp với nhau và cao độ nó khác nhau nha. Ở phía trước cũng có cái logo hình mặt thỏ nè, làm cái điểm nhấn nha các bạn. Ở 4 cái mặt này thì có những cái line và những cái hình tam giác màu đỏ nha. Cái này mình chưa bật đèn lên thì mình thấy nó có màu đỏ, nó hơi tối. Thì ở phía sau này nó có một vị trí nè, mình gắn cái rắc vào thì nó sẽ sáng lên. Và khi sáng lên các bạn nhìn nhé, những cái vị trí tam giác và những cái line này nó chuyển qua thành cái màu hồng. Và cái màu hồng này mình thấy nó khá là hay. Ở những cái vị trí trong góc nè thì nó đậm hơn một chút xíu, và ra ngoài thì nó nhạt hơn, mình thấy nó hồng phấn lên. Nó rất là hợp với cái màu của cái em Mecha và cái em MDV luôn các bạn. Cái màu hồng rất là nữ tính nha. Và một cái điểm mình rất là thích nữa là đây, vị trí lục giác như là cái tổ ong đó, nó sáng cái màu xanh lên. Cái màu xanh này nó cho mình cái cảm giác phối hợp với màu hồng nó rất là tốt luôn các bạn. Nó cảm giác nó hiện đại và nó rất là sáng. Tuy nhiên mình có những cái điểm mình khá là đáng tiếc ở trên cái LED này, thì họ làm bị thiếu. Theo mình là mình thấy nó chưa có ưng ý lắm. Đây, cái vị trí buồng lái nè, nếu cái vị trí buồng lái này họ cho mình một cái LED ở trong này ha, và nó sáng lên nè, nó sáng cái phần này lên, nó xanh cái phần này lên đó, thì nó sẽ đẹp hơn và nó có điểm nhấn hơn cái mặt trước nha. Còn cái này nếu mà chỉ có phần base sáng thôi thì mình thấy nó chưa đủ. Cái này nếu nó sáng nó sẽ hắt lên MDVA nè, nó sẽ đẹp hơn. Ngoài ra thì ở phía sau các bạn để ý nhé, đây là những cái phần động cơ nè. Nếu mà họ đổ cái phần LED vào đây ha, nó sáng luôn những cái phần động cơ này, thì mình thấy cái này nó sẽ toàn diện và nó sẽ đẹp hơn. Rất tiếc là họ cũng không có làm ha. Và một điểm đáng tiếc tiếp theo là cái này nó không có pin sạc nha các bạn. Mình gắn bằng một cái cục sạc nè, đó, nó 5V thôi, nó sáng. Và khi nó sáng như thế này đó, các bạn muốn bấm xoay nè thì nó sẽ kéo cái này đi theo luôn, nó rất là bất tiện. Mình thích những cái nào nó có sạc pin vào á, thì khi trưng bày á, mình bấm nó xoay đủ một vòng hoặc rất là nhiều vòng cũng không có phải ảnh hưởng cái ổ điện nha. Và tất nhiên là hãng cũng cho mình một cái miếng như thế này nha các bạn, để kỷ niệm ha. Và cái này là bằng kim loại, nó rất là dày và cứng luôn. Đây các bạn xem nè, in cái hình MDVA theo cái dáng luôn, rất là đẹp và sắc nét. Và của mình là cái số hiệu 445/450 nha, tỷ lệ 1/4 đây. Và ở sau là có cái chữ MKE là tên của hãng nha. Lúc nào mình chơi những cái tượng thì mình cũng rất là thích những cái khót như thế này nè, nó để làm kỷ niệm và rất là đẹp các bạn.
Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em tượng DVA đến từ MKA tỷ lệ 1/4 bản limited nha. Tổng kết lại một chút xíu nha, đây là một cái tượng thực sự rất là đẹp luôn. Ngoài những điểm hạn chế mình nói thì còn lại thực sự nó rất là đẹp và mình cũng cực kỳ ưng ý. Ngoài ra thì cái body cast up mình không có review ở đây, nhưng thực sự cái body cast up họ làm cũng rất là tốt, cái màu da cũng rất là láng mướt và cái tỷ lệ cũng cực kỳ đẹp luôn các bạn. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe và bấm nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Và bây giờ đáng làm chút xíu đi ngay vào phần show in để ngắm nhìn vẻ đẹp của em DVA này nha. Let's go! Defense matrix activated.